Xin chào tất cả mọi người, mình là Xuân Linh và đây là Xuân Linh Vlog. Hôm nay mình sẽ vào bếp để làm một món vừa ngon vừa sang nhưng cách làm lại không cầu kỳ, đó là món cá mú hấp Hồng Kông. Đây là món ăn nổi tiếng trong ẩm thực Trung Hoa, đặc biệt là phổ biến ở Hồng Kông, nơi người ta rất chuộng cách chế biến giữ trọn vị tươi ngon tự nhiên của hải sản. Cá tươi được hấp đúng thời gian cùng với nước sốt, gừng, hành lá và một chút dầu nóng rưới lên trên, vừa thơm vừa đậm đà, cực kỳ thích hợp để chiêu đãi gia đình vào những dịp cuối tuần hay những bữa tiệc nhỏ. Và hãy cùng mình vào bếp để làm món ăn này nha. Để có món ăn tươi ngon, đúng kiểu thì phần chọn nguyên liệu rất đặc trưng. Nguyên liệu chính tất nhiên là cá mú. Chọn con tươi, thịt chắc, khoảng tầm 1,4 kg, kèm theo là gừng, hành lá, ngò rí, ớt sần, những nguyên liệu quen thuộc nhưng lại tạo nên hương vị đặc biệt khi hấp. Và không thể thiếu đó là nước tương ngon, một chút dầu mè, dầu ăn, dầu hào. Bây giờ thì cùng mình sơ chế nha. Hành lá thì mình sẽ cắt khúc dài, sau đó cắt sợi mỏng càng đẹp. Mình sẽ dùng nĩa để xước lá hành, cho phần lá được nhỏ sợi hơn. Phần gốc hành lá mình sẽ chẻ làm đôi hoặc làm 4. Gừng thì mình sẽ thái lát mỏng, cắt sợi càng mỏng nhỏ thì khi ăn gừng sẽ đỡ cay hơn. Đây là phần cá mú đã được làm sạch sẽ. Khi mình làm cá, mình dặn người làm cá đừng có làm hết cái phần vây, tại vì khi hấp thì cho con cá nó đẹp hơn, để lại tất cả các vây luôn nha. Và nhớ cạo kỹ lại cái phần da này, mình không nên rửa với nước muối, tại vì nếu như cá tươi mà mình rửa với nước muối thì phần cá nó sẽ co lại và ăn nó sẽ không được tươi lắm. Mình sẽ rửa sạch hết cái phần xương này luôn để cho cái phần cá của mình hấp nó được tươi ngon mà không bị tanh. Thì mình sẽ lau cái phần cá này, lau từ mang cá đến phần bụng cá, rồi mình sẽ lau khô và lau thật sạch luôn, lau từ trong ra ngoài. Mình lau như vậy là chủ yếu để loại bỏ hết cái phần máu thừa của cá, để mình hấp nó sẽ không bị tanh nữa. Rồi và mình lật ngược lại để lau luôn nha. Cá sau khi đã được lau khô sạch thì mình sẽ để ra ngoài và chờ nấu phần nước sốt. Bây giờ mình sẽ nấu nước sốt nha. Mình cho vào đây khoảng một ít dầu ăn. Dầu nóng mình sẽ cho gừng, mình lấy khoảng tầm 4 lát, hành củ thì mình lấy khoảng tầm 3 củ và 5 gốc ngò rí. Mình sẽ phi thơm. Cho vào đây khoảng 150 ml nước. Nấu khoảng tầm 5 phút cho nó ra mùi thơm ở trong nước nha. Nấu nước gừng hành này để pha sốt thì sẽ tạo mùi thơm, làm cho cá hấp không bị tanh. Và sau khi nấu đủ 5 phút rồi thì mình sẽ tắt bếp và cho cái phần nước này ra chén nha. Cho vào đây khoảng 3 muỗng canh nước tương. Nước tương thì mình xài của hãng Lee Kum Kee này, 3 muỗng canh nước tương. Phần nước gừng hành này thì mình cũng sẽ cho 3 muỗng canh luôn. Một muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê dầu hào. Và mình sẽ khuấy đều cái phần nước này lên. Mình cũng sẽ bắt bếp và nấu vừa sôi tới thôi là được. Nó vừa sôi như thế này thì mình sẽ tắt bếp luôn, để tránh rút nước thì phần nước sốt của mình nó sẽ bị mặn. Mình sẽ cho ra chén để cho nó nguội bớt. Và cái phần nước sốt này của mình đã để nguội được một lúc rồi thì mình sẽ cho vào đây khoảng 1/4 muỗng tiêu, 1 muỗng bột nêm gà, nửa muỗng tanh dầu mè. Rồi và mình sẽ trộn đều. Mình cho tiêu và dầu mè vào sau là để không có bị giảm bớt cái phần mùi thơm của tiêu và dầu mè ha. Còn cái phần bột nêm gà mình trộn sau như thế này thì nó sẽ không có bị quá nặng mùi của bột nêm ha. Rồi và cái phần nước sốt này tí nữa mình sẽ rưới lên cá nha. Và bây giờ thì mình sẽ rạch thêm cái phần bụng xuống dưới như thế này để cho con cá nó được đứng hơn ha. Bây giờ thì mình sẽ đi hấp cá. Mình sẽ cho vào đây một ít gừng đập dập khoảng tầm 20g, kê thêm 3 chiếc đũa vào. Và cái phần nước hấp cá nó sẽ khá là tanh thì mình để kê con cá lên như vậy thì nước cá nó sẽ không đụng vào. Đây. Rồi mình sẽ đặt lên con cá lên và để hấp.
Mình sẽ cho cá vào sửng để chuẩn bị hấp cá. Bắt nồi nước sôi, sau đó cho sửng cá lên để hấp và đậy nắp lại. Cá của mình là 1,4 kg thì mình sẽ hấp khoảng tầm 14 đến 15 phút. Còn nếu như mà là cá nhỏ khoảng tầm 1 kg thì mình chỉ hấp khoảng tầm 10 phút thôi. Khi hấp thì mình mở lửa lớn nhất để đủ nhiệt cho phần cá nó chín đều. Nếu cá để trong tủ lạnh thì mình sẽ để cá ở nhiệt độ phòng rồi mới đem đi hấp. Và để cho an tâm thì mình sẽ hấp thêm 1 đến 2 phút. Và khi cá lớn ký hơn, cá hấp xong mình sẽ tắt bếp, không mở nắp và ủ thêm 1 phút nữa. Và phần hấp của mình đã đủ 14 đến 15 phút rồi thì mình sẽ tắt bếp nha. Cho cái phần cá hấp này ra ngoài và bỏ cái phần nước đi. Phần cá sau khi mình đã chứa hết nước đi rồi và đã đổi qua dĩa khác thì mình sẽ cho vào đây một ít tiêu. Mình sẽ rắc lên phần cá nha. Rồi mình sẽ cho vào đây khoảng 100 ml dầu ăn nha. Và mình sẽ nấu sôi cái phần dầu này. Rồi dầu nóng rồi thì mình sẽ tắt bếp và rưới lên cái phần cá ha. Rồi mình sẽ tưới lên đây một lớp dầu. Và cái phần lớp dầu này mình sẽ bỏ đi ha. Và cái lớp dầu đầu tiên thì mình sẽ bỏ đi. Mình sẽ rắc hành lên. Lớp dầu đầu tiên mình bỏ đi là để bỏ cái mùi tanh của da cá ha. Và bỏ gừng lên luôn. Khi bỏ hành gừng lên, mình sẽ rưới thêm một lớp dầu sôi. Rưới ở cái phần hành thôi. Và sau khi mình xối cái phần dầu lên rồi thì mình sẽ bỏ nước sốt vào luôn nha. Sau đó thì mình sẽ cho ngò lên, cho ớt lên luôn. Món cá mú hấp kiểu Hồng Kông đã làm xong rồi nè mọi người. Nhìn dĩa cá thơm lừng, thịt cá trắng ngọt, kết hợp cùng nước sốt đậm đà và hương thơm của hành gừng, đảm bảo ăn là tươi ngon. Nếu thấy hay thì hãy cho mình một like và một subscribe để mình có thêm động lực chia sẻ nhiều món ngon hơn nữa. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.